Welcome on board the Hobby Station, finding your happiness. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh Nhựa Station, nơi mang đến những bài review công tâm nhất, sẵn sàng tiết lộ những điều mà không phải hãng nào cũng nói cho các bạn biết. Các bạn hãy kiểm tra hành lý, ổn định chỗ ngồi, bởi chuyến tàu hôm nay của chúng tôi sẽ đưa các bạn đến với một trong những mẫu Gundam cực kỳ được yêu thích bởi anh em nhựa thủ. Hãy xem đó là gì nha. Trước hết, chúng ta cần làm rõ với nhau một chút. Tôi biết nhiều anh em ở đây và tất nhiên là trong đó có cả tôi đã từng hay đọc con này là X-Enriser. Tuy nhiên, khi nghiên cứu về mẫu này trên các trang tài liệu chính thức của Bandai thì tôi phát hiện ra rằng con này không hề đọc là X-Enriser mà tên chính xác của nó là Double Zanriser. Từ X-En không phải là một từ viết tắt, nó là một cách chế chữ của từ Zan trong tiếng Nhật, tức là cắt hoặc là trảm, nhằm thể hiện khả năng chiến đấu của bộ này. Thú vị nhất ở đây không phải là một mẫu máy chính thức của Celestial Beijing mà chỉ là phương án thiết kế giả định khi đứng trước bài toán Twin Driver liên tục mắc ổn định ở đầu Season 2. Các kỹ sư của Celestial Beijing đã phải nghĩ đến hai phương án giải quyết hoàn toàn trái ngược nhau. Với một bên là Orizer tập trung vào việc ổn định hệ thống, bên còn lại là Zan Unit với triết lý cực kỳ đơn giản đến mức đáng sợ. Nếu hệ thống không ổn định và có thể bị phát nổ bất cứ lúc nào, vậy thì hãy clear tất cả đối thủ trước khi điều đó có thể xảy ra. Nếu các bạn hỏi tại sao Celestial Beijing không kết hợp cả hai phiên bản lại thì thực ra họ đã làm rồi. Thiết kế ban đầu chính là bộ Zanriser này, nhưng chính vì tình hình cấp bách của cuộc chiến cũng như là sự thiếu hụt tài nguyên và trên hết là hệ thống Twin Driver lúc đó còn quá thiếu ổn định, cộng thêm việc bộ trang bị này quá cồng kềnh làm giảm đi sự thanh thoát trong cái phong cách chiến đấu của Setsuna. Vì vậy, Iron Vasti đã buộc phải ưu tiên giải pháp là Orizer để tối ưu hiệu năng và ổn định trước. Và sản phẩm RG Double Zanriser này chính là câu trả lời nằm trong dự án HMV Gundam Double OV. Một giả định đầy cực đoan và tham vọng. Sẽ ra sao nếu chúng ta vừa có được sự ổn định của Orizer vừa sở hữu được lực chiến hủy diệt của Zan Unit. Mẫu RG Double Zanriser là một trong những mẫu bia Bandai được ra mắt vào tháng 1 năm 2024. Vậy nên nhìn vào một phát là chúng ta thấy ngay đây chỉ có hai màu đen và trắng, đơn sắc mà thôi. Độ dày của hộp khá là lớn, chỉ nhìn thôi ta có thể đoán được số lượng runner sẽ cực kỳ nhiều. Thì nhìn vào thì chúng ta cũng thể đoán được là Bandai sẽ tận dụng lại số lượng runner của con Orizer cơ bản và sẽ có thêm các runner bay ở đây và khoảng 4 runner mới cho bộ này. Bên trong có cả đĩa căng nước của Bandai này và có cả sticker phản quang cho các vị trí mắt cũng như là vị trí GN condenser trên cả tay và chân. Đĩa căng nước của Bandai rất là to, nét này, nhưng có thể thấy là viền dài. Một lời khuyên là trước khi sẽ bọc runner các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ tình trạng hư hỏng. Khác với các con HG, mấy con RG này mà hỏng part hoặc là thiếu part thì cực kỳ khó tìm được mấy cái part thay thế lắm. Hãy đảm bảo mọi part đều nguyên vẹn mặc dù là hàng Bandai, nhưng đôi khi thì lỗi cũng có thể xảy ra. Một điểm khá thú vị là đang ở năm 2026 nhưng mà chúng ta có cơ hội gặp lại một người bạn cũ trên con kit ra mắt năm 2024 này. Đó chính là hệ thống khung xương đúc sẵn. Dành cho các bạn thắc mắc là vì sao tới tận ngày nay Bandai vẫn sử dụng mấy cái khung đúc sẵn này thì đơn giản là để tối ưu chi phí thì Bandai đã tái sử dụng lại cái phần khung xương của mẫu RG Double Orizer ra đời vào năm 2015 ấy. Còn trải nghiệm cụ thể thế nào với bộ khung xương này thì lát nữa tôi sẽ nói kỹ hơn. Ở menu, một điểm cộng là ít ra họ không bê nguyên cái menu của con Double Orizer đi kèm với cái tờ menu bổ sung, mà thực sự là họ đã có một quyển menu riêng biệt dành cho con này. Và đó là tổng quan về những gì mà RG Double Zanriser này đang có. Giờ thì chúng ta sẽ trở lại sau khi hoàn thành lắp ráp nha. Không biết các bạn biết không, nhưng tôi thực sự rất là thích dòng Rare Gray của Bandai hơn là Master Gray hay là Perfect Gray. Đối với tôi thì đây chính là cấp độ hoàn hảo nhất, có sự nhỏ gọn, tinh tế của một con HG, lắp ráp với độ khó vừa đủ như một con MG và chi tiết tách màu như một con PG. Và với mẫu Double Zanriser, nó thể hiện chính xác những gì mà tôi muốn ở một con Gunpla: đẹp, chi tiết, ngầu, tách màu cực kỳ xuất sắc. Quá trình lắp ráp có cái độ thử thách nhất định dành cho những ai muốn được thử thách bản thân.
Dù là phiên bản RG nhưng đa phần các vị trí núp lại không được che hay là undergate đi, nên trong quá trình lắp ráp thì các bạn nên chú ý xử lý ghẻ để mô hình không bị các mảng trắng gây mất thẩm mỹ. Và với những vị trí được undergate thì các bạn nên lưu ý là phải mài thẳng để đảm bảo rằng các khớp không bị gãy do bị cắn vào. Tất nhiên cái gì cũng sẽ được đền đáp, và với chúng ta thì chúng ta sẽ có một con Double O Zan Riser cực kỳ đẹp. Tôi thì đã dán các đèn can nước của Bandai và đúng như tôi dự đoán, nó không hề tối ưu, keo thì khó bám, lại vừa dày lại dễ rách nữa, nên các bạn phải cẩn thận. Và các bạn có thể thấy là sau cái quá trình quay video review thì con Double Zan Riser của tôi trông khá là tê tua ở những vị trí mà đã được dán đèn can nước như thế này. Tất nhiên tôi sẽ phải mua một cái đèn can nước của hãng thứ ba về để thay thế. Đó là tất cả những cái cảm quan ban đầu của mình. Còn các bạn muốn biết bộ này còn xịn sò đến đâu thì hãy cùng mình bóc tách ra ở các toa tàu tiếp theo nha. Trước hết hãy nhìn qua những phụ kiện cơ bản của con Double O Gundam trước nha, vì đây là cái cơ bản nhất rồi. Chúng ta có một thanh GN Squad 3, một thanh beam effect gắn với thanh kiếm này. Ban đầu thì cũng không định nói đâu, nhưng mà nó khác với thanh GN Squad của Asia nhờ các chốt trên và dưới giúp thanh kiếm khép chặt lại với nhau và không có tình trạng lưỡi kiếm bị hạ xuống như của con Asia như thế này. Ở đây chúng ta có hai thanh kiếm GN Squad 2. Hai thanh kiếm này cực kỳ đa năng và được gắn ở hai bên hông của con Double Gundam. Nó có tổng cộng là 3 dạng chuyển đổi. Ở đây các bạn sẽ có một cái adapter và có thể sử dụng nó để biến hai thanh GN Squad này thành một thanh GN Squad Double Blade. Ở đây các bạn sẽ có hai thanh GN Beam Cyber được gắn ở sau váy, hai thanh Beam GN Cyber có chốt để gắn lên bàn tay này, và tất nhiên là hai cái effect đi cùng với nó. Hai tấm GN Shield các bạn có thể sử dụng với nó để ghép lại tạo thành một tấm GN Shield to hơn hai đầu hoặc gắn nó ở hai vai ngay cái GM arm này. Ở đây chúng ta có hai lò Big GN Condenser. Theo như lo thì ở cuối season 2 các kỹ sư của Celestial Beijing đã phải thay thế tạm thời hai cái bình GN Condenser này để có thể tiếp tục sử dụng con Double Gundam khi mà cả hai lò cũ đều đã bị phá hủy. Dù tôi nghĩ là các bạn đã biết nhưng tôi cần nhắc lại. Ở hai cánh right arm này thì hai cái cánh này có cái chốt cố định nâng đỡ các phụ kiện mà không bị hạ xuống, giúp tạo ra các thế bounce tự nhiên hơn này và để tránh bị vướng vào hai cánh tay. Thế nhưng các bạn cần phải chú ý một chút thì ở đây có một cái lẫy giúp nó cố định. Nhiều anh em lần đầu chơi thì có thể không để ý lắm và đã ấn mạnh khiến cho cái lẫy này nó bị gãy hoặc là bị mòn đi. Để đảm bảo an toàn thì các bạn cứ cần làm theo video là được. Ở đây số lượng bàn tay thì chúng ta có 4 đôi tay, hai figure nhỏ nhỏ và thì tôi cũng đã sơn lại một chút để trông nó đỡ đơn điệu hơn. Ở đây thì có hai cái adapter, một cái được gắn trên con Double Gundam, cái còn lại thì được gắn lên figure Orizer. Một cái tấm kính trong thay thế cho tấm kính màu nếu các bạn muốn xem buồng lái của Orizer này. Tiếp theo chúng ta sẽ ngó qua chiến cơ Orizer của con Double Gundam lần này. May mà tôi có một chiếc figure Orizer của con Double Gundam Riser cũ, thì hãy cùng so sánh một tí ha. Ban đầu về mặt ngoại hình hay là tính năng thì cả hai khá là giống nhau. Tuy nhiên cấu trúc bên trong thì có nhiều sự khác biệt. Mục đích là có thể tích hợp được cái bộ Zan Unit. Như ở đây các bạn thể thấy là phần chui có thể tháo rời. Bản lề của các cái cánh hai bên này cũng có thể tháo rời. Và tất nhiên thì các bạn hoàn toàn có thể gắn cả hai lên con Double O Gundam lần này để tạo ra con Double O Riser cơ bản. Thế nhưng thứ quan trọng nhất của bộ này chính là bộ Zan Unit. Các bạn có thể dễ dàng thay thế bộ Orizer bằng bộ Zan Unit này một cách cực kỳ dễ dàng. Điểm đáng nói của Zan Unit chính là cặp đại đao GN Buster Squad 3. Trong trạng thái di chuyển thì nó sẽ gắn trên cái bộ Zan Unit. Thế nhưng khi ở trong trạng thái chiến đấu thì sẽ có tổng cộng là hai cách chơi. Trạng thái đầu tiên đó chính là Dual Cyber Form. Trạng thái còn lại đó chính là Zan Grid Sword Form. Với cái trạng thái này thì ở đây các bạn có một cái adapter dành riêng cho bộ này. Với nó thì các bạn có thể biến hai cái lưỡi đao ở hai bên này thành một thanh đại đao cực kỳ vĩ đại, ngầu hơn, đẹp hơn và trông nguy hiểm hơn rất là nhiều. Nhưng mà nói thật nha, ông kỹ sư nào thiết kế ra cái phong ghép này của cặp Buster Sword thì xứng đáng là bị sa thải ngay lập tức luôn. Nếu mà xét riêng về ngoại hình ấy, thì đúng là nó ngầu thật.
chứ không phải là nó xấu nha, nó ngầu lắm, nó đẹp lắm nha. Nhưng thực tế thì nó cực kỳ phản công học. Hai bên kiếm thì nó to như nhau rồi, nhưng phần cán nó lại nằm ở chính giữa các bạn. Thành ra là gì? Thành ra là khi các bạn ghép lại, cái con Double O Gundam nó không có cái góc để cầm dọc theo cái lưỡi kiếm. Thông thường khi các bạn vung đao ấy thì cánh tay phải tạo thành một cái đường thẳng để tối ưu cái lực chém. Nhưng ở cái dạng này thì sao? Cái lưỡi kiếm nó lại vuông góc với cổ tay mọi người. Trông nó có giống một chiếc khiên diều không? Mặc dù có thể chống chế rằng bộ này được sử dụng hạt gen để cắt, chứ không phải dùng lực chém hay là trọng lực. Nhưng mà tôi nói thật, cái con này bầu nó cực kỳ gượng gạo luôn ấy. Ngầu ư? Có, chắc chắn là có. Cái tư thế như là đứng chống kiếm xuống đất này, hay là chỉ nâng kiếm lên một chút thì nó vẫn ngầu thật. Nhưng mà nói thật, khi mà các bạn bầu các cái tư thế chiến đấu thì tôi lại thích sử dụng dạng duo hơn. Ít ra thì trong nó ra dáng một cái vũ khí chém hơn thực tế. Thú vị đó chính là bộ Gian unit này các bạn có thể thấy có hai cái sub arm có thể duỗi ra cực kỳ tốt và có thể cầm được bộ GN Sword 2 hoặc là 2 thanh GN Buster Sword. Để hỗ trợ cho con Double O Gundam chiến đấu bằng 4 tay. Ok, và nếu các bạn nghĩ như vậy là chưa đủ đúng không? Chưa đã đúng không? Thì đỉnh cao của con này như đầu video tôi đã nói rồi đấy, sẽ ra sao nếu con Double O Gundam tích hợp bộ Gian unit và cả O-Riser? Và đây chính là câu trả lời. Sau khi lắp xong thì các bạn sẽ có một chiếc phi cơ cực kỳ hầm hố tên là Gian Riser. Nó to, nó cồng kềnh và nó hoành tráng hơn rất là nhiều. Nhưng điểm lớn nhất của nó chính là khi các bạn cố gắng để nó lên cái base nhỏ này thì nó cực kỳ dễ ngã, bởi vì cái trọng lượng cũng như là sự mất cân đối của chúng. Và bản thân tôi thì cũng đã phải cực kỳ vất vả để có thể đặt nó lên base như trong video. Lời khuyên thì các bạn tốt nhất là nên đầu tư thêm cái action base nữa, một cái action base riêng. Và để gắn cái bộ Gian Riser này lên con Double O Gundam thì cũng không khó lắm. Và đây chính là ngoại hình tổng thể của con Double O Gian Riser Gundam. Nếu như phải có một cái lời nào đó để nói ấy, tôi chỉ có thể nói một từ thôi, đó chính là đã. Khả năng tùy biến rất là cao do các chốt gắn cây cánh này, sub arm này, bệ đỡ GN Buster Sword 3 này, nó giống hệt nhau nên các bạn thể dễ dàng thay đổi vị trí của chúng. Vậy nên nếu các bạn là một người chơi classic, các bạn muốn giữ cái tạo hình, cái hình thái nguyên bản của con Double O Gian Riser này, ok, điều này tốt thôi. Nhưng nếu các bạn muốn tạo ra những tiết tùy biến thú vị, đẹp và phá cách hơn thì cũng chả ai cấm cả. Nên nhớ rằng Gunpla is freedom. Tuyệt vậy thôi chứ nó có hai những cái nhược điểm cực kỳ lớn. Đầu tiên đó chính là cái bắt bắt cực kỳ nặng nề, trong khi con Double Gundam vẫn đang sử dụng lại cái bộ khung đúc sẵn của năm 2015. Hiển nhiên là nó sẽ cực kỳ yếu và dễ ngã ra sau, nên chuẩn bị tâm lý trước đi. Cũng thật may là Bandai cũng hiểu điều đó, cho nên bộ này họ cho chúng ta hai cái base cực kỳ đặc trưng, không chỉ giúp gắn lên các bộ unit mà còn giúp nâng đỡ cuộc sống. Một lưu ý cực kỳ quan trọng cho các bạn khi chơi sản phẩm này, đó chính là khi cầm con Double Gian Riser lên thì tuyệt đối không được cầm vào cái backpack của nó. Hệ thống khớp của bộ backpack này là một cái chốt chữ L ở sau lưng và nó được thiết kế để chính cái trọng lượng của cái backpack này sẽ khóa lại. Vậy nên khi cầm riêng cái backpack này, các bạn sẽ vô tình mở khóa và dễ làm rơi cái con Double Riser này xuống. Một điểm mình cực kỳ ghét của con này chính là phụ kiện rất nhiều, nhưng mà thú thật các bạn là bạn không thể gắn tất cả các phụ kiện lặt vặt lên cái cơ thể của con Gundam này. Những thứ lặt vặt như là hệ thống chân đế của O-Riser này, dạng phi cơ hay là các adapter, nếu không sử dụng nó thì nó cực kỳ lắt nhắt nha, nhỏ và việc quản lý thì rất khó. Tuy nhiên ở đây thì tôi cũng sẽ hướng dẫn các bạn cái cách mà tôi hay bảo quản các phụ kiện lặt vặt như thế này. Đó chính là các bạn mua cho mình các túi ni lông có cái zip kéo nhỏ nhỏ như thế này đây, không cần lớn đâu, nhét vào nha. Nhớ thêm một cái hút ẩm vào bên trong. Mặc dù trên thực tế thì cũng không cần lắm đâu, chẳng qua là tôi muốn bảo vệ mấy cái đề can nước chưa sử dụng đến mà thôi. Và đó là tất cả những gì mà liên quan tới phụ kiện. Giờ thì hãy qua phần biểu đồ nha. Thì lần này tôi sẽ nói nhanh thôi, vì đây là mẫu Gundam từ 2015 rồi. Bộ khung xương đúc sẵn và các nhược điểm của nó thì ai cũng biết, nên tôi sẽ không đề cập đến nữa. Một vài điều phải thừa nhận nha, thì cái biên độ con này cực kỳ tốt. Chân chỉ được 3 đoạn này khiến cái việc gập gối sau không khó.
giúp các tư thế chiến đấu tự nhiên. Tuy nhiên cái giáp của dòng WO này khiến cho cái phần giáp chân của nó bị cắn vào nhau, lại không có khớp háng mở rộng, nên các tư thế như là quỳ rất là khó để thực hiện một cách tự nhiên. Một đặc điểm mà các bạn, và trong đó có tôi từng phạm sai lầm, đó là khi các bạn cố gắng bounce cái phần body ấy, thì nhiều bạn sẽ cố gắng bẻ ở cái phần eo đi. Tuy nhiên cấu trúc khung xương và ngực của nó là cực kỳ tách biệt, cho nên nếu các bạn muốn tạo thế nghiêng người hay chỉ cần xoay lưng thì cứ làm như video là được. Các tư thế như là vung tay vai thì ổn, chấp nhận được nha, nhưng mà đó là khi các bạn chưa gắn cái bách bắt. Bởi vì sau khi gắn cái bách bắt vào thì mọi thứ lại là một câu chuyện khác. Bởi vì chính cái bách bắt cồng kềnh này đã khiến cho biên độ của nó cực kỳ hạn chế ở những cái thế mà vung kiếm hay là gì đấy. Tổng kết lại thì RGWO Zanriser là một con kit cực kỳ đầy mâu thuẫn. Nó mang trên mình cái hình thái, cái hình hài của một con quái thú, công nghệ thì cực kỳ ngầu này, chi tiết tách màu đỉnh cao, vũ khí thì ngập tràn. Nhưng mà khi xét lại ở một cái chiều khác thì chúng ta phải gánh chịu một cái di sản từ năm 2015 với một bộ khung xương lỏng lẻo, một chiếc cột sống chực chờ bị thoái hóa. Vậy con hàng Bandai Double Zanriser này dành cho ai? Nếu các bạn là fan cứng của con Gundam 00 hay là thích một cái cỗ máy hầm hố để đứng bao tĩnh trên một cái bay và sẵn sàng bỏ qua những sự bất tiện không đáng có như là bị cắn giáp, lỏng khớp, thì đây sẽ là một lựa chọn cực kỳ tuyệt vời được trưng bày trong tủ kính. Còn nếu các bạn mong đợi một con RGD mới cứng cáp này, linh hoạt này, cầm nghịch vui này, không sợ hư hỏng này, thì các bạn nên cân nhắc trước khi xuống tiền nha, bởi vì con này nó không có một cái gì trong đó cả. Một đặc điểm nữa đó chính là các bạn nên lưu ý về giá thành, vì đây là hàng Bandai nên giá thành không hề rẻ, tầm 1,8 đến 2 triệu đồng. Thật ấy, tôi đã phải ăn mì quá cả một tháng chỉ để mua con này. Và đó là tất cả những gì đánh giá công tâm nhất của New Station về RGWO Zanriser. Các bạn nghĩ sao về con hàng lần này? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nha. Đừng quên cho mình bấm một lượt like, một lượt đăng ký kênh và bấm vào nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những chuyến tàu review tiếp theo của New Station. Còn bây giờ, đoàn tàu đầy về ga. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Lom Zom, out.「僕だけ